Xin chào các bạn. Hôm nay Hà Thanh tiếp tục kể 5 câu chuyện ngắn về cuộc sống. Mời các bạn cùng nghe. Câu chuyện thứ nhất về chiếc đồng hồ cát. Tại một thành phố sôi động ở Hàn Quốc, có một chàng trai trẻ tên là Kyung So. Anh làm việc tại một công ty khởi nghiệp công nghệ, nơi mà mọi người thường xuyên bị cuốn vào những deadline gấp gáp và áp lực công việc. Kyung So là một nhân viên chăm chỉ, luôn cố gắng hoàn thành mọi nhiệm vụ, nhưng dần dần anh cảm thấy mình đang mất kiểm soát. Một ngày nọ, trong một buổi họp, sếp của Kyung So thông báo về một dự án lớn và giao cho mọi người các nhiệm vụ khác nhau. Ngay lập tức, các đồng nghiệp bắt đầu đề nghị những ý tưởng và công việc mới. Nhưng cũng không ít người yêu cầu Kyung So tham gia vào những việc không thuộc phạm vi của anh. Kyung So ngồi đó, trong lòng chao đảo. Anh muốn giúp đỡ mọi người, nhưng trong đầu anh lại hiện lên hình ảnh chiếc đồng hồ cát mà mẹ anh đã tặng hồi còn nhỏ. Chiếc đồng hồ đó chỉ có thể giữ một lượng cát nhất định, và nếu lấp đầy quá nhiều, cát sẽ tràn ra ngoài. Khi cuộc họp kết thúc, một đồng nghiệp thân thiết là Hana đến bên Kyung So và hỏi, cậu có muốn tham gia dự án mới không? Mình nghĩ cậu rất phù hợp. Kyung So do dự một chút rồi đáp, Hana, mình thực sự muốn giúp, nhưng mình đã có rất nhiều việc đang chờ. Mình không chắc có thể hoàn thành tốt cả hai việc. Hana nhướng mày, tại sao không từ chối? Đôi khi, nói không là cách tốt nhất để bảo vệ sức khỏe tinh thần của mình. Lời nói của Hana như một ánh sáng le lói trong bóng tối. Kyung So quyết định sẽ không ngần ngại mà nói lên cảm xúc của mình. Anh hít một hơi thật sâu và trả lời, Hana, mình sẽ không tham gia vào dự án này. Mình cần tập trung vào những nhiệm vụ hiện tại để đảm bảo chất lượng công việc. Hana mỉm cười và nói, tốt lắm. Kyung So, cậu biết rằng việc biết từ chối cũng là một kỹ năng quan trọng. Sau hôm đó, Kyung So cảm thấy một gánh nặng đã được gỡ bỏ. Anh có thể tập trung vào công việc của mình mà không bị phân tâm bởi những nhiệm vụ khác. Anh bắt đầu sắp xếp thời gian một cách hợp lý, dành thời gian cho sở thích cá nhân và gặp gỡ bạn bè. Một tuần sau, Kyung So tham gia một cuộc thi lập trình mà anh đã bỏ lỡ trước đó vì áp lực công việc. Anh đã tạo ra một ứng dụng tuyệt vời và giành chiến thắng. Điều này không chỉ mang lại cho anh sự tự tin mà còn giúp anh nhận được sự công nhận từ đồng nghiệp. Kyung So nhận ra rằng việc từ chối không chỉ giúp anh giữ vững tinh thần mà còn cho phép anh phát triển bản thân một cách tốt hơn. Từ đó, anh đã học được cách quản lý thời gian và năng lượng của mình một cách hiệu quả hơn. Bài học, học cách từ chối, biết khi nào nói không sẽ giúp bạn quản lý thời gian và năng lượng tốt hơn. Kyung So đã hiểu rằng việc biết từ chối không chỉ là một hành động bảo vệ bản thân mà còn là cách để tập trung vào những điều thực sự quan trọng. Khi anh học cách nói không, anh không chỉ nâng cao chất lượng công việc mà còn mang lại niềm vui và sự hạnh phúc cho cuộc sống của mình. Câu chuyện thứ hai về cánh cửa bí ẩn. Trong một thị trấn cổ kính ở Âu Châu, nơi những con phố đá cuội uốn lượn và những tòa nhà cổ kính đứng im lìm giữa thời gian, có một cô gái trẻ tên là Amelie. Cô có niềm đam mê mãnh liệt với âm nhạc, đặc biệt là piano. Mỗi khi đặt tay lên phím đàn, cô như hòa mình vào một thế giới khác, nơi mọi lo âu và mệt mỏi tan biến. Tuy nhiên, cuộc sống của Amelie không hề dễ dàng. Mẹ cô, một người phụ nữ đơn thân, luôn nhắc nhở rằng âm nhạc chỉ là một sở thích và cô nên tìm một công việc ổn định hơn. Dù yêu âm nhạc, Amelie cũng cảm thấy áp lực phải kiếm tiền và phụ giúp gia đình. Thế nhưng, ước mơ trở thành một nghệ sĩ piano chuyên nghiệp vẫn luôn cháy bỏng trong lòng cô. Một ngày, khi đang đi dạo trong một khu phố cổ, Amelie tình cờ phát hiện ra một cửa hàng âm nhạc cũ. Cánh cửa gỗ đã bạc màu, nhưng bên trong, ánh sáng vàng ấm áp và những âm thanh du dương từ những bản nhạc cổ điển cuốn hút cô vào trong. Chủ cửa hàng, một người đàn ông lớn tuổi với đôi mắt sáng như ngọn lửa, chào đón cô bằng nụ cười hiền từ. Chào cô. Amelie, ông nói, khiến cô bất ngờ. Tôi biết rằng cô có một tài năng đặc biệt. Nếu cô thực sự muốn trở thành nghệ sĩ, hãy đến đây vào lúc hoàng hôn mỗi ngày. Tôi sẽ dạy cho cô những bí quyết mà ít người biết. Amelie hào hứng,
nhưng cũng đầy nghi ngờ. Cô lo lắng rằng mẹ sẽ không đồng ý, dù vậy, tình yêu với âm nhạc đã thúc đẩy cô quyết định tham gia. Mỗi ngày, cô đến cửa hàng, và ông già đã dạy cho cô không chỉ kỹ thuật chơi đàn mà còn cả cách cảm nhận âm nhạc trong từng nốt nhạc. Ông nói, âm nhạc là cuộc sống, và cuộc sống là âm nhạc. Hãy kiên trì và để đam mê dẫn dắt cô. Thời gian trôi qua, Amélie ngày càng tiến bộ. Tuy nhiên, mẹ cô vẫn không hài lòng và liên tục nhấn mạnh rằng âm nhạc không mang lại thu nhập ổn định. Cô cảm thấy áp lực và mệt mỏi, nhưng sự khích lệ từ ông già đã tiếp thêm sức mạnh cho cô. Mỗi lần chạm vào phím đàn, Amélie lại nhớ đến lý do mà cô bắt đầu đam mê. Cuối cùng, khi một buổi hòa nhạc của thành phố được tổ chức, Amélie quyết định ghi danh. Cô luyện tập không ngừng nghỉ và đầu tư toàn bộ tâm huyết vào màn biểu diễn của mình. Đêm diễn đến, cô bước lên sân khấu với trái tim đập mạnh, ánh đèn rực rỡ chiếu sáng khuôn mặt đầy cảm xúc của cô. Khi những nốt nhạc đầu tiên vang lên, Amélie như lạc vào một thế giới khác. Mọi lo âu, áp lực đều tan biến, chỉ còn lại cô và âm nhạc. Người nghe say mê lắng nghe, và khi bản nhạc kết thúc, cả khán phòng vỡ òa trong tiếng vỗ tay. Cô cảm nhận được tình yêu từ khán giả, từ từng người đã đến để ủng hộ cô. Sau buổi biểu diễn, Amélie được các nhà sản xuất âm nhạc chú ý và ký hợp đồng ghi âm. Mẹ cô, mặc dù có chút lo lắng, nhưng cũng đã nhìn nhận tài năng của con gái. Có lẽ mẹ đã sai, bà nói. Nếu âm nhạc mang lại hạnh phúc cho con, thì hãy theo đuổi đam mê của mình. Bài học, đời kiên trì với đam mê sẽ thúc đẩy bạn trong những lúc khó khăn. Amélie đã học được rằng mặc dù cuộc sống có thể đầy thử thách và áp lực, nhưng nếu bạn kiên trì theo đuổi đam mê của mình, những điều kỳ diệu sẽ xảy ra. Đam mê không chỉ là nguồn động lực trong những lúc khó khăn, mà còn là ngọn đèn soi sáng con đường đến với ước mơ. Câu chuyện thứ 3, hệ hành trình đến vùng đất giản dị. Tại một thành phố sôi động ở Mỹ, nơi mà ánh đèn neon sáng rực suốt đêm, có một người đàn ông tên là Jack. Jack là một giám đốc điều hành thành công, người mà ai cũng ngưỡng mộ với chiếc xe hơi sang trọng, bộ vest đắt tiền và một ngôi nhà rộng lớn. Thế nhưng, bên trong vẻ bề ngoài hào nhoáng ấy là một tâm hồn trống rỗng. Jack cảm thấy cuộc sống của mình trở nên mệt mỏi và căng thẳng. Anh luôn chạy đua với thời gian, liên tục tham gia các cuộc họp, ký hợp đồng và không có thời gian cho bản thân. Một ngày nọ, sau một cuộc họp căng thẳng, Jack quyết định lái xe đến một vùng quê xa xôi mà anh từng nghe nói đến. Khi đến nơi, Jack bất ngờ trước vẻ đẹp giản dị của thiên nhiên, những cánh đồng xanh rì, những ngọn đồi xanh tươi và những dòng suối trong veo. Mùi hương của cỏ tươi và hoa dại làm anh cảm thấy thư giãn. Anh cảm nhận được sự bình yên mà lâu lắm rồi mình chưa từng trải nghiệm. Khi lang thang trong làng, Jack gặp một người phụ nữ lớn tuổi tên là Maria. Bà sống trong một ngôi nhà nhỏ xinh xắn với khu vườn đầy hoa màu sắc. Maria mời Jack vào nhà và mời anh một ly trà thảo mộc tự trồng. Trong khi thưởng thức trà, bà chia sẻ về cuộc sống giản dị của mình, nơi mà mỗi ngày đều tràn ngập những niềm vui nhỏ bé như chăm sóc cây cỏ, ngắm nhìn bầu trời và trò chuyện với hàng xóm. Cuộc sống này không cần phải phức tạp, Maria nói. Hạnh phúc đến từ những điều giản dị nhất. Hãy tìm niềm vui từ những khoảnh khắc nhỏ bé xung quanh mình. Jack bắt đầu cảm nhận sự ấm áp từ lời nói của bà. Sau cuộc trò chuyện, anh quyết định giúp bà chăm sóc vườn. Họ cùng nhau tưới nước, cắt tỉa hoa cỏ và cười đùa như những người bạn thân thiết. Thời gian trôi qua, Jack cảm thấy mình như được tái sinh. Anh tìm thấy niềm vui từ những công việc đơn giản, từ việc nhìn ngắm những bông hoa nở rộ đến việc thưởng thức bữa tối cùng bà Maria. Trong những ngày tiếp theo, Jack dành thời gian ở lại vùng quê, tham gia vào các hoạt động của cộng đồng. Anh giúp người dân địa phương trong việc thu hoạch nông sản, tổ chức các buổi lễ hội nhỏ và thậm chí học cách làm bánh từ những người phụ nữ trong làng. Mỗi khoảnh khắc đều khiến anh cảm thấy hạnh phúc và tràn đầy năng lượng. Khi trở về thành phố, Jack mang theo trong mình một thông điệp đơn giản: cuộc sống không phải là cuộc đua để có được nhiều thành công hay vật chất, mà là hành trình để tìm kiếm và trân trọng những niềm vui giản dị. Anh quyết định thay đổi cách sống của mình.
Thay vì tham gia vào mọi cuộc họp và sự kiện xã hội, anh bắt đầu dành thời gian cho gia đình, bạn bè và những sở thích mà anh đã từ bỏ. Jack bắt đầu sống chậm lại, thưởng thức bữa ăn cùng bạn bè, dành thời gian đọc sách và tham gia các hoạt động ngoài trời. Anh cũng tạo ra một góc nhỏ trong vườn của mình để trồng hoa và rau, nơi anh có thể thư giãn sau những ngày làm việc. Dần dần, anh tìm thấy niềm vui thực sự trong cuộc sống và cảm thấy hạnh phúc hơn bao giờ hết. Bài học: sống đơn giản, tìm niềm vui từ những điều giản dị giúp cuộc sống hạnh phúc hơn. Jack đã học được rằng cuộc sống không cần phải phức tạp. Những niềm vui đơn giản từ thiên nhiên, tình bạn và những khoảnh khắc nhỏ bé chính là chìa khóa để tìm thấy hạnh phúc thật sự. Khi bạn biết trân trọng những điều giản dị, cuộc sống sẽ trở nên đầy màu sắc và ý nghĩa hơn. Câu chuyện thứ tư, về hành trình khám phá sức khỏe. Trong một ngôi làng nhỏ ở Nhật Bản, nơi những cánh hoa anh đào nở rộ và dòng sông trong xanh chảy róc rách, có một cô gái trẻ tên là Yuki. Yuki là một người đam mê nhiếp ảnh, thường dành hàng giờ để chụp hình những khoảnh khắc đẹp trong cuộc sống hàng ngày. Tuy nhiên, Yuki lại có một thói quen không tốt, cô thường xuyên thức khuya để chỉnh sửa ảnh, ăn uống qua loa và lơ là việc tập thể dục. Dù có những bức ảnh tuyệt đẹp, nhưng sức khỏe của Yuki ngày càng sa sút. Cô thường xuyên cảm thấy mệt mỏi, đau đầu và thậm chí không thể cầm nổi máy ảnh trong những ngày tồi tệ. Một buổi sáng, khi đang chờ tàu đến thành phố, Yuki ngất xỉu giữa đám đông. Khi tỉnh dậy trong bệnh viện, cô nhận ra rằng sức khỏe của mình đã đi đến giới hạn. Trong bệnh viện, Yuki gặp một người phụ nữ lớn tuổi tên là Hanako. Hanako là một nghệ sĩ sống đơn giản, luôn tìm kiếm niềm vui từ những điều nhỏ bé. Cô ấy chia sẻ với Yuki về cuộc sống của mình, về những bức tranh mà cô tạo ra từ những khoảnh khắc giản dị xung quanh. Cháu ơi, sức khỏe là tài sản vô giá. Không có sức khỏe, cháu sẽ không thể theo đuổi đam mê của mình, Hanako nói với giọng ấm áp. Câu nói của Hanako như một cú sốc điện cho Yuki. Cô hiểu rằng nếu không thay đổi lối sống, cô sẽ không bao giờ có thể chụp những bức ảnh tuyệt đẹp mà cô mơ ước. Sau khi xuất viện, Yuki quyết tâm bắt đầu hành trình chăm sóc sức khỏe của mình. Cô bắt đầu bằng việc lên lịch sinh hoạt hợp lý, dậy sớm, ăn sáng đầy đủ và dành thời gian để tập thể dục mỗi ngày. Yuki bắt đầu tập yoga và mỗi buổi sáng, cô đứng dưới ánh mặt trời, hít thở không khí trong lành và tìm thấy sự bình an trong từng động tác. Bên cạnh đó, Yuki cũng chú trọng đến chế độ ăn uống. Cô bắt đầu nấu ăn cho bản thân, lựa chọn nguyên liệu tươi ngon và bổ dưỡng. Những bữa ăn không chỉ đơn giản là ăn cho no, mà còn là những trải nghiệm trọn vẹn, nơi cô học cách trân trọng từng miếng ăn và từng khoảnh khắc nấu nướng. Dần dần, sức khỏe của Yuki cải thiện rõ rệt. Cô có nhiều năng lượng hơn, tâm trí cũng trở nên sáng suốt và tràn đầy cảm hứng. Những bức ảnh của cô không chỉ đẹp hơn, mà còn chứa đựng cảm xúc chân thật từ chính cuộc sống của mình. Vào một ngày nắng đẹp, Yuki quyết định tổ chức một buổi triển lãm ảnh mang tên Hành trình khám phá sức khỏe. Cô mời tất cả những người dân trong làng đến tham dự. Mỗi bức ảnh không chỉ là hình ảnh, mà còn là một câu chuyện về những khoảnh khắc nhỏ bé nhưng đầy ý nghĩa. Trong buổi triển lãm, Yuki chia sẻ về hành trình của mình, về sức khỏe và sự quan trọng của việc chăm sóc bản thân. Khi nhìn thấy nụ cười và ánh mắt hài lòng của mọi người, Yuki nhận ra rằng sức khỏe không chỉ là điều kiện để theo đuổi đam mê, mà còn là cách để sống một cuộc đời ý nghĩa và trọn vẹn hơn. Bài học: để coi trọng sức khỏe là tài sản vô giá, hãy chăm sóc bản thân. Yuki đã học được rằng sức khỏe không thể được xem nhẹ, vì nó là nền tảng cho mọi ước mơ và khát vọng. Khi bạn chăm sóc bản thân, bạn sẽ có đủ sức mạnh và cảm hứng để sống hết mình và theo đuổi những điều bạn yêu thích. Sức khỏe là món quà quý giá nhất mà bạn có, và việc trân trọng và chăm sóc nó chính là cách để sống một cuộc sống thật sự đầy ý nghĩa. Câu chuyện thứ 5, hương vị từ gia đình. Trong một làng nhỏ ven biển ở Nhật Bản, có một cậu bé tên là Haru, là một học sinh xuất sắc với ước mơ trở thành đầu bếp nổi tiếng. Haru dành phần lớn thời gian để học nấu ăn, nghiên cứu các công thức mới và thực hành cho đến khi hoàn hảo.
Cậu thường xuyên tham gia các cuộc thi nấu ăn và giành nhiều giải thưởng. Tuy nhiên, trong quá trình theo đuổi đam mê, Haru đã quên mất những điều quan trọng khác trong cuộc sống, đặc biệt là gia đình. Mỗi ngày, Haru rời khỏi nhà từ sáng sớm và trở về chỉ khi trời đã tối muộn. Bố mẹ cậu, những người nông dân lam lũ, dành toàn bộ thời gian cho công việc trên đồng, nhưng họ luôn sẵn lòng chờ đợi Haru ăn tối. Họ thường chuẩn bị những bữa ăn đơn giản nhưng chứa đựng nhiều tình thương, với những nguyên liệu tươi ngon từ vườn nhà. Một ngày, Haru nhận được tin vui, cậu được chọn tham gia vào một chương trình nấu ăn truyền hình nổi tiếng. Cảm xúc phấn khích trào dâng trong lòng, nhưng cũng chính lúc này, Haru lại cảm thấy mệt mỏi và kiệt sức. Cậu đã phải làm việc không ngừng nghỉ, và điều đó đã ảnh hưởng đến sức khỏe của mình. Khi đến gần ngày ghi hình, Haru bỗng cảm thấy lo lắng. Cậu cần phải tạo ra một món ăn thật đặc biệt để gây ấn tượng. Trong những đêm thức khuya để tập luyện, cậu nhận ra rằng những bữa ăn cùng gia đình, những hương vị đơn giản mà ấm áp, là điều mà cậu đã bỏ qua. Mỗi lần ăn tối với gia đình, những câu chuyện họ chia sẻ và nụ cười rạng rỡ của bố mẹ khiến cậu cảm thấy hạnh phúc. Vào buổi chiều trước khi chương trình bắt đầu, Haru quyết định trở về nhà sớm hơn. Cậu giúp mẹ nấu ăn và cùng bố ra vườn hái rau củ. Trong khi nấu ăn, Haru đã hỏi mẹ về những bí quyết để chế biến món ăn từ những nguyên liệu tươi ngon của gia đình. Mẹ cậu chia sẻ, Haru, điều quan trọng không phải là công thức, mà là tình thương mà con đặt vào món ăn. Khi ngồi quay quần bên mâm cơm tối, Haru cảm nhận được tình yêu thương từ gia đình, và từ đó, cậu quyết định sẽ không chỉ tham gia cuộc thi nấu ăn vì danh vọng, mà còn để mang lại niềm vui cho gia đình và tạo nên những kỷ niệm đẹp. Ngày ghi hình đến, Haru đã chuẩn bị một món ăn đặc biệt, không chỉ từ các nguyên liệu tươi ngon mà còn chứa đựng tâm huyết và tình thương của gia đình. Khi giới thiệu món ăn trên truyền hình, cậu chia sẻ về nguồn cảm hứng từ bữa cơm gia đình, từ những khoảnh khắc giản dị nhưng đầy ý nghĩa. Món ăn của Haru không chỉ được giám khảo đánh giá cao về hương vị mà còn chạm đến trái tim của người xem. Cậu đã nhận được nhiều lời khen ngợi và thậm chí chiến thắng cuộc thi. Nhưng điều quan trọng nhất với Haru không phải là giải thưởng, mà là những giá trị mà cậu đã học được từ gia đình, sự yêu thương, sự sẻ chia, và niềm vui từ những điều giản dị. Bài học, dành thời gian cho gia đình, họ là những người sẽ ở bên bạn dù thành công hay thất bại. Haru đã nhận ra rằng thành công trong cuộc sống không chỉ đến từ nỗ lực cá nhân mà còn từ sự hỗ trợ và tình yêu thương của gia đình. Hãy luôn dành thời gian cho gia đình, vì họ là nguồn động viên và niềm vui lớn nhất trong cuộc sống. Chỉ khi bạn trân trọng những khoảnh khắc bên cạnh họ, bạn mới có thể đạt được hạnh phúc thật sự và thành công bền vững. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại trong những câu chuyện nhỏ về cuộc sống tiếp theo nhé.